Chương 3. 7 mắt xích của sự hiệp nhất. Một tín hữu tinh kính người Phi Châu đã tạo nên một biểu tượng đẹp, mô tả về mối quan hệ Đức Chúa Trời dự định khi Ngài tạo nên đôi vợ chồng đầu tiên và tuyên bố họ trở nên một thịt. Khi người tín hữu đầy tài năng này tạo nên biểu tượng bằng gỗ xong, ông minh họa 7 phân diện mà một người nam và người nữ kết hợp trong mối quan hệ hôn nhân. Tác phẩm đẹp của ông là tượng chạm người nam và người nữ bị khuyết mất một mảnh gỗ. Họ được thắt chặt lại với nhau bằng một sợi xích có 5 mắt xích kép. Sợi xích này nối với 2 mắt xích trên đỉnh đầu của mỗi người. Mỗi mắt xích kép này tượng trưng cho một phương diện của sự hiệp nhất mà Đức Chúa Trời đã định cho hai vợ chồng. Cặp mắt xích trên đỉnh đầu của mỗi người chỉ về mối tương giao thuộc linh giữa họ với Chúa. Tất cả những mắt xích khác được nối kết với cặp mắt xích này, tượng trưng cho mối liên hệ tinh thần của họ là nền tảng của sự hiệp nhất. Mắt xích kép đầu tiên chỉ về sự tương thông, là công cụ để nhờ đó họ có thể nuôi dưỡng và duy trì cuộc hôn nhân. Mắt xích kế tiếp là tính tương hợp, là bằng chứng cho sự hiệp nhất này. Mắt xích kép ở giữa tượng trưng cho tình yêu, là động lực của mối quan hệ vợ chồng. Theo sau mắt xích yêu thương là mắt xích hiểu biết, tượng trưng cho sự lớn lên trong đời sống tình cảm của họ. Mắt xích kép cuối cùng chỉ về tình dục, đều mang lại niềm vui thỏa trong quan hệ vợ chồng. Sự kiện tất cả các mắt xích đều là mắt xích kép tượng trưng cho mọi phương diện trong mối quan hệ hôn nhân đều có tính cách hỗ tương hoặc liên quan về mặt cho và nhận giữa họ. Khi bạn thêm vào 5 mắt xích nối với từng mắt xích trên đỉnh đầu của họ, thì bạn có cả thảy 7 mắt xích trong sự hiệp nhất. Các buổi phát thanh của chúng tôi về hôn nhân và gia đình, căn cứ trên 7 phương diện của hôn nhân, được biểu tượng bằng 7 mắt xích khiến cho người nam với vợ mình trở nên một thịt. Trong tập 2, tôi sẽ đưa ra một bản tóm tắt về những điều bạn đã nghe về luật hôn nhân và gia đình trên chương trình phát thanh này. Mắt xích thuộc linh. Các học giả kinh thánh cho rằng vua Salomon đã cho chúng ta một lời nhận xét về hôn nhân khi ông nói: một sợi dây bận ba lấy làm khó đứt. Truyền đạo đoạn 4 câu 12. Một sợi dây thần hoặc dây cáp đánh ba tao thì khó đứt, bởi vì các sợi dây khi bện vào nhau giúp chúng trở nên bền chắc. Khi Đức Chúa Trời thiết lập sự hiệp nhất giữa người nam và người nữ, thì đó là mối quan hệ theo ý Chúa, vững bền và độc quyền. Ý muốn của Ngài là họ hiệp một với nhau và với đấng tạo hóa. Đó là ý muốn của Đức Chúa Trời khi thiết lập hôn nhân. Có một điều mang tính hình bóng rất hay mà bạn vẫn còn có thể tìm thấy trên các bia mộ của trẻ em đổ Thái ngày nay. Đức Chúa Trời sẽ giữ gìn mạng sống của Chúa, người nằm trong mộ, trong bọc những người sống. Sa-mu-ên nhất đoạn 25 câu 29. Đó là ý tưởng thích hợp cho mỗi lễ giao phối trong cái nhìn của Đức Chúa Trời ngày hôm nay. Biểu tượng về sợi dây bện ba của vua Salomon có thể tượng trưng cho lễ cưới của hai tín hữu theo cách này: chồng, vợ và đấng Christ. Trong chương đặc biệt nói về hôn nhân của sứ đồ Phaolô, ông sốt sắng ủng hộ những đôi vợ chồng tạm tách ra trong một thời gian ngắn để cầu nguyện và kiêng ăn. Thật sự là ông muốn nói đến mối quan hệ tình dục của đôi vợ chồng này. Ông lập luận rằng quan hệ tình dục và sự hiệp nhất của họ rõ ràng là đang được làm cho mạnh mẽ nhờ vào mối tương giao giữa họ với đấng tạo hóa. Cô-rinh-tô nhất đoạn 7, từ câu 3 đến câu 5. Tôi sẽ bàn luận về việc hòa hợp thể xác sau. Còn bây giờ tôi muốn xem xét về những điều Phaolô đang ngụ ý trong phân đoạn này, về mối quan hệ thân thiết nhất trong đời sống của bạn. Phần lớn mối quan hệ riêng tư và thân thiết trong đời sống bạn không phải là mối quan hệ với người phối ngẫu, mà là với Đức Chúa Trời. Phaolô dạy rằng mối tương giao của chúng ta với Đức Chúa Trời là thân mật, đặc biệt và riêng tư. Giả sử như đời sống vợ chồng bạn trở nên bền vững hơn bởi việc bạn biệt riêng ra để tương giao mật thiết với Đức Chúa Trời. Điều đó có nghĩa là bạn vẫn có mối quan hệ đặc biệt với Chúa ngay cả sau khi bạn đã lập gia đình. Bạn nên biết rằng khi chúng ta đứng trước mặt Đức Chúa Trời trong ngày phán xét, chúng ta phải khai trình hết mọi điều của chính mình, chứ không phải là của người phối ngẫu. Chúng ta sẽ phải đứng trước mặt đấng xét đoán với tính cách hoàn toàn cá nhân, chứ không phải là cùng với vợ hoặc chồng. Đời sống hôn nhân của hai cơ đốc nhân ngày càng mạnh mẽ hơn hay suy yếu đi là do người vợ hoặc chồng có tương giao với Chúa hay không. Nếu người này có đức tin mạnh mẽ và hiệp thông với đấng Christ, và người kia cũng vậy, thì khi họ đến với nhau, họ sẽ có một điểm chung: họ cùng có một mức độ thuộc linh trong hôn nhân. Điều đó làm cho mối quan hệ của họ bền vững hơn. Khi người vợ hoặc chồng dành riêng thì giờ để cầu nguyện, đọc kinh thánh, đọc các sách bồi linh, thì điều này sẽ giúp họ vượt qua được các giai đoạn khó khăn. Đôi lúc họ cũng có thể làm phiền lòng nhau do lời nói hoặc việc làm nào đó, nhưng khi họ trở lại trong mối tương giao riêng tư với đấng Christ, họ sẽ nhận được sự thuận hiệp với Chúa và với nhau. Khi cả hai đều thân mật với Chúa trọn ngày, họ sẽ kinh nghiệm sự thân thiết càng tăng thêm giữa họ với Chúa và với nhau. Nếu như bạn không có được sự thân mật trong cuộc sống chung như bạn muốn, thì bạn cần phải có sự tương giao riêng tư với Chúa nhiều hơn.
Đó là cách để mối quan hệ thuộc linh trong sự hiệp nhất được củng cố mạnh mẽ. Từ lúc mà các cặp vợ chồng lập mối thông công thuộc linh với Đức Chúa Trời, tôi có thể nói rằng những mối dây thuộc linh đó là nền tảng của hôn nhân mà Đức Chúa Trời đã thiết lập trong Kinh Thánh.